Đây là một chiếc xe quốc dân không còn xa lạ. Một em gái mộc mạc nhưng lại thanh cao, đơn sơ mà lại phong phú, nghèo của nhưng giàu lòng. Với nhiều người nó đơn giản chỉ là một chiếc xe, nhưng với một số anh em trong đó có tôi, nó lại là một chiến mã từng vào sinh ra tử, chứng kiến một thời vinh nhục. Với khối động cơ khiêm tốn nhưng cũng đủ sức cùng bạn cân mọi nẻo đường. Có câu xe không chê chủ khó, chó không chê chủ nghèo. Bởi thế chiến mã này ăn uống rất tiết kiệm, chỉ hơn 1 lít trên 100 km. Họa tiết trên xe được thiết kế theo trường phái nghệ thuật đương đại, nhìn lạ lẫm trẻ trung và oai phong lẫm liệt. Và đây chính là chiếc xe với tên gọi mỹ miều WAVE, ngắn gọn thì là WAVE, và nó có nghĩa là một con sóng.